Xin chào tất cả các bạn, mình là Quỳnh Nga, Giám đốc của Học viện Natalie PMU and Academy. Chắc hẳn ai trong chúng ta cũng đều mong muốn sản phẩm phun xăm mình tạo ra gây ra ít tổn thương nhất, màu sắc đều nhất, đẹp nhất và phần trăm lưu giữ mực ở trong da là tối ưu nhất. Để làm được điều này, chúng ta cần hiểu rõ về cấu tạo của làn da cũng như là cách thức và cách nhận biết mực đưa xuống đúng tầng da. Như vậy chúng ta sẽ tạo ra được một sản phẩm phun xăm thật sự hoàn hảo. Ngày hôm nay Quỳnh Nga sẽ ở đây cùng nhau chia sẻ và làm rõ các vấn đề này cùng với các bạn nhé. Da của chúng ta gồm có 3 tầng, tầng thượng bì, trung bì và hạ bì. Ở tầng thượng bì sẽ gồm có 4 lớp nhỏ, lớp sừng, lớp hạt, lớp gai và lớp đáy. Thời gian để một lớp sừng tái tạo nó sẽ rơi vào khoảng từ 21 cho tới 28 ngày. Còn thời gian để một tế bào sinh ra từ lớp đáy trưởng thành và chuyển hóa lên lớp sừng và đào thải nó sẽ mất trung bình khoảng 3 tháng. Như vậy, nếu như các bạn đưa mực vào đúng cái tầng thượng bì, chỉ ở tầng thượng bì thôi, thì mực của chúng ta sẽ chỉ lưu giữ được từ 1 cho tới 3 tháng là sẽ biến mất hoàn toàn. Tầng trung bì là tầng nằm phía dưới của tầng thượng bì. Thời gian tái tạo của tầng trung bì rơi vào khoảng gấp 40 cho tới 50 lần so với tầng thượng bì. Thành phần nằm trong tầng trung bì gồm có các mao mạch, các túi dầu, tuyến mồ hôi, lưới collagen, elastin và các nguyên bào sợi. Nếu như chúng ta đưa mực vào quá sâu trong tầng trung bì thì điều gì sẽ xảy ra? Khi cắt vào các mao mạch và các túi dầu, dầu và máu nước mô sẽ đẩy ngược mực ra phía bên ngoài. Cho nên những người nào có làn da quá mỏng, mao mạch nhiều và những người có làn da dầu thì thường sẽ kém ăn mực hơn. Còn nếu như chúng ta đi sâu hơn nữa thì sẽ cắt vào các nguyên bào sợi, cắt vào các lưới collagen và elastin có thể gây ra sẹo. Tầng cuối cùng của da đó chính là tầng hạ bì. Tầng hạ bì bản chất là lớp mỡ đệm, bên trong có chứa các mạch máu lớn. Cho nên nếu như chúng ta đưa mực vào sâu xuống dưới tận tầng hạ bì, khi cắt vào các mạch máu lớn thì rất dễ xảy ra cái hiện tượng loang. Hơn thế nữa, tầng hạ bì là tầng không có khả năng tái tạo. Chính vì vậy, mực khi đã vào tầng hạ bì sẽ bám chết ở trên da, vĩnh viễn không thể tự đào thải được. Các bạn có thể thấy rõ điều này qua ví dụ về các xác ướp Ai Cập. Trải qua hàng nghìn năm khi khai quật lên, hình xăm trên da vẫn còn giữ nguyên. Vậy, tổng kết lại, chúng ta cần đưa mực vào tầng da nào? Đương nhiên, không thể đưa mực vào quá sâu ở tầng hạ bì và cũng không thể đưa mực quá nông vào tầng thượng bì được. Cho nên chúng ta cần đưa mực vào tầng trung bì, chính xác là tầng trung bì nông. Khi chúng ta đưa kim vào chính xác tầng trung bì nông, nước mô sẽ rỉ ra rất nhẹ, chỉ cần thấm nhẹ bông nước mô không rỉ ra nữa. Như vậy sẽ không đẩy ngược mực ra phía bên ngoài, vì thế sẽ không gây ảnh hưởng tới chất lượng hay là màu sắc của mực. Khi chúng ta phun ấy, cái lực tay của chúng ta rất là quan trọng. Nếu như các bạn phun nhẹ, mực nó chỉ hời hợt ở trên bề mặt da như thế này, thì khi lau đi, màu sẽ không có đâu ạ. Mình sẽ lấy ví dụ về việc phun như thế nào là nhẹ nhé. Đây, các bạn phun nó vẫn có mực như thế này. Mình sẽ phun một đoạn với lực siêu nhẹ. Và mình sẽ tiến hành lau đi. Các bạn sẽ thấy chẳng có một tí mực nào đọng lại. Đây là chúng ta đang phun quá nhẹ, nó chỉ mơn trớn ở trên tầng thượng bì thôi nhá. Cho nên chúng ta cần phải làm đúng kỹ thuật và phun đúng cái tầng trung bì. Điển hình là tầng trung bì nông. Bây giờ mình sẽ tiến hành phun đúng kỹ thuật. Chúng ta hãy nhìn biểu hiện, các bạn hãy nhìn biểu hiện để biết thế nào là tầng trung bì nông nha. Kim sẽ phải miết hơn một chút. Trong quá trình chúng ta làm, chúng ta sẽ thấy nước mô lăn tăn xuất hiện. Đó là dấu hiệu nhận biết rõ ràng nhất cho thấy cái mực của chúng ta nó đã vào được tầng trung bì nông. Còn trường hợp ngược lại, nếu như các bạn đi mạnh tay quá, nước mô và máu bị ra rất là nhiều, các bạn lau đi nó vẫn tiếp tục rỉ ra, mực không ăn, có nghĩa là các bạn đã đi quá sâu, thì các bạn cần phải điều chỉnh cái lực tay nhẹ lại nhé. Đây, các bạn sẽ nhìn thấy là cái nước mô nó lăn tăn ra đây này. Thì đây chính xác là tầng trung bì nông nha. Đây chính xác là tầng trung bì nông. Bây giờ Nga sẽ lau đi để chúng kiểm chứng cái điều này nhé. Mình sẽ tiến hành lau cái phần đuôi này đi. Các bạn sẽ thấy là có một cái lớp mực nó đọng lại ở trên da như thế này ạ. Thì đây chính là cái tầng trung bì nông mà chúng ta đã đưa được mực vào trong da nhé. Khi chúng ta xác định cái lực tay của chúng ta đã tốt rồi, đúng tầng trung bì nông rồi, thì chúng ta sẽ tiến hành tiếp tục phun tương tự
Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Quỳnh Nga. Hy vọng rằng những chia sẻ vừa rồi của Quỳnh Nga thực sự hữu ích với các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Các bạn đừng quên like và theo dõi các kênh của Quỳnh Nga nhé. Bye bye!